Ông thầy người Hàn Quốc muốn tham khảo ý kiến của đồng nghiệp trẻ nhằm tuyển quân bổ sung cho đội U23 Việt Nam sắp sửa đá vòng loại U23 châu Á vào cuối tháng 3. 4 ngày nữa VFF mới công khai kế hoạch của các đội tuyển quốc gia trong năm 2019 với 3 nhiệm vụ trọng tâm là giải U23 châu Á, vòng sơ loại World Cup 2020 và SEA Games 30. Tuy nhiên, đã hơn một lần huấn luyện viên Park Hang-seo nói rõ mình không cùng lúc dẫn dắt các học trò chơi 3 mặt trận khác nhau và cần tập trung vào một giải đấu quan trọng nhất theo nguyện vọng của VFF. Dễ thấy ông Park thích thú thử thách mình ở đấu trường lớn hơn cho bóng đá Việt Nam, đặc biệt sau khi đã giành ngôi Á quân U23 châu Á, bán kết ASEAN, vô địch Áp Cup và vào tứ kết ASEAN Cup. Vì thế rất nhiều khả năng ông thầy Hàn sẽ không nắm đội U22 Việt Nam tham dự SEA Games vào cuối tháng 11 năm 2019. Trở ngại đầu tiên là SEA Games sẽ khai diễn sau và trước quá trình đội tuyển quốc gia đá vòng loại World Cup, gần sát với thời gian U23 chơi vòng chung kết U23 châu Á, nếu vượt qua vòng loại. Thứ nữa, sân chơi Đông Nam Á cấp độ trẻ mặc dù ông Park hay ví von là Olympic khu vực nhưng thực chất tầm vóc của nó không lớn. Cũng dễ hiểu ông Park khát khao vùng vẫy ở biển lớn, Olympic và World Cup hơn là tranh chấp trở lại ao làng, sau một lần ông lên đỉnh ở Áp Cup có đẳng cấp cao hơn hẳn SEA Games. Thực tế VFF mong muốn huấn luyện viên Park Hang-seo cầm quân tất cả đội tuyển và ước ao một lần vô địch SEA Games sau hơn nửa thế kỷ lẫn báo cáo thành tích cho chiến lược đến năm 2020. Nhưng suy cho cùng, những cái đích lớn của ông Park như việc giúp đội U23 chơi vòng chung kết châu Á để tìm suất đá Olympic Tokyo hoặc giúp tuyển quốc gia chơi ra trò ở vòng sơ loại World Cup có nhiều ý nghĩa và tiếng tăm hơn cho bóng đá Việt Nam. Chắc chắn ông Park sẽ phải tiếp tục giải nhiều bài toán khó hơn nếu cầm đội U23 và xen kẽ với tuyển quốc gia mà không nắm đội U22 chơi SEA Games. Và dẫu sao toan tính thả tép bắt tôm của thầy Hàn rõ ràng hợp lý hơn rất nhiều so với việc giăng lưới khắp nơi hao tổn sức mà hiệu quả không cao.